Chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với tủ sách của Book for Successful Life. Với những tác phẩm hay, kênh chia sẻ kiến thức phát triển toàn diện bản thân qua các cuốn sách hay. Video hôm nay là một bài chia sẻ qua tác phẩm Cuộc đời trẻ 99% phụ thuộc vào bố. Cuốn sách gồm có 4 chương. Phần 1, của cải không phải là đống rác. Trong số chúng ta, có lẽ, không ai là không thích tiền. Nhưng khi nhắc đến điều này, đa phần mọi người đều tỏ ra ngại ngùng e dè, coi sự ham mê tiền bạc giống như hạ thấp nhân phẩm, bại hoại cốt cách. Tiền bạc như rác rưởi, câu nói này có cơ sở hay chỉ là sự đùa cợt? Ham mê tiền bạc là một kiểu phát triển tâm lý bình thường. Từ khi Barack Obama chính thức nhậm chức, trở thành Tổng thống nước Mỹ cho tới nay, thì mọi hành động cử chỉ, dù là nhỏ nhất của hai cô con gái ông đều trở thành mối quan tâm hàng đầu trong dư luận xã hội. Theo báo cáo của một hãng truyền thông Mỹ, hai cô con gái của Tổng thống là Sasha Obama và Malia Obama thường xuyên phải làm việc nhà để kiếm thêm tiền tiêu vặt cá nhân. Chúng được trải nghiệm mùi vị kiếm tiền bằng sức lao động ngay trong chính ngôi nhà của mình. Tổng thống nói rằng, ông chỉ cho mỗi con, một người 7 tuổi, một người 10 tuổi, mỗi tuần $1. Đây được gọi là khoản thù lao làm việc nhà của hai cô bé. Chẳng hạn như bày bàn ăn, rửa chén bát, dọn dẹp đồ chơi trong phòng. Chuyện làm việc nhà rồi trả tiền công, hay chuyện cho trẻ tiền tiêu vặt đều là những vấn đề gây ra nhiều tranh cãi. Một số người cho rằng, việc nhà là nhiệm vụ chung của tất cả mọi người trong gia đình. Dù là trẻ con cũng phải cùng giúp đỡ cha mẹ, ông bà. Nên không phải cứ làm việc nhà là được nhận tiền công. Mặt khác, những người ủng hộ việc làm này, như Tổng thống Obama chẳng hạn, lại nghĩ rằng trẻ con vốn không phải làm bất cứ việc gì, nên chuyện cho trẻ tiền tiêu vặt là việc bắt buộc cha mẹ phải làm. Cho nên, nếu để trẻ làm việc nhà và nhận tiền thù lao, sẽ có thể giúp trẻ học được một số kỹ năng cơ bản trong việc quản lý tài sản. Trên thực tế, cũng giống như Tổng thống Obama, để bồi dưỡng tư duy tiền bạc, vật chất cho trẻ từ khi còn nhỏ, chúng ta phải tiến hành từ những việc làm cụ thể. Việc làm này ở các nước phương Tây khá phổ biến. Ví dụ như ở Pháp, cha mẹ bắt đầu dạy trẻ kiến thức về tiền bạc khi trẻ được 3 hoặc 4 tuổi. Lúc trẻ khoảng 10 tuổi, cha mẹ sẽ lập một tài khoản cá nhân tại ngân hàng đứng tên trẻ, để trẻ tự học cách chi tiêu. Việc làm tích cực ấy sẽ bồi dưỡng quan niệm tiền bạc cho chúng. Ở Mỹ, giáo dục quản lý tài sản được thực hiện rất quyết liệt. Mỗi giai đoạn đều có quy định rõ ràng. Trẻ 3 tuổi sẽ được học cách nhận biết tiền giấy và tiền xu. Trẻ 4 tuổi được học tính một xu bằng bao nhiêu phần của $1. Biết được mọi thứ không dễ dàng được cho không và nhận không. Vì thế bắt buộc phải đưa ra sự lựa chọn. Trẻ 5 tuổi nắm bắt được nguồn gốc xuất xứ của tiền. Biết được giá trị tiền mặt của một số đồ dùng nhỏ. Trẻ 6 tuổi đã có thể biết tiết kiệm tiền. Trẻ 7 tuổi nhận biết được giá cả trên thị trường. Trẻ 8 tuổi hiểu được cách kiếm tiền thông qua một số công việc. Trẻ 9 tuổi biết so sánh trong khi mua sắm đồ đạc. Trẻ 10 tuổi có thể tính toán mỗi tuần bỏ ra được bao nhiêu tiền và đưa ra cách sử dụng hợp lý với số tiền đó. Trẻ 11 tuổi có thể phân biệt thật giả từ những chương trình quảng cáo trên truyền hình. Trẻ 12 tuổi biết cách gửi tiền vào tài khoản cá nhân. Có thể sử dụng chính xác thuật ngữ chuyên ngành ngân hàng. Trẻ 13 tuổi bắt đầu hiểu được ý nghĩa của việc kiếm tiền bằng làm ăn, lao động, đầu tư hay chơi cổ phiếu. Hãy nhìn lại châu Á. Hầu hết các bậc cha mẹ đều không bao giờ muốn nhắc đến chuyện tiền bạc trước mặt con cái. Do vậy, những cơ sở, hệ thống trong việc giáo dục quản lý tài sản cho trẻ gần như bằng không. Người cha lăn lộn vất vả ngoài xã hội là vì cái gì? Tất nhiên là vì tiền. Trong suy nghĩ của mình, các ông bố đều hiểu rằng tiền dùng để đổi lấy những thứ vật dụng cần thiết trong sinh hoạt, đáp ứng nhu cầu vật chất cho cuộc sống. Thậm chí tiền còn là cái thể hiện sự thanh cao. Chẳng có ai đem tiền ném qua cửa sổ, cũng chẳng có ai gây chiến với tiền. Tất cả các ông bố thực tế đều yêu tiền. Vậy tại sao lại phải cướp đoạt quyền lợi đó của trẻ? Năm ngoái, bố nói với mẹ, bây giờ, thời buổi kinh tế khó khăn, tiền thưởng năm nay ít hơn năm ngoái. Tiền khiến anh cảm thấy mệt mỏi. Khi đó, cậu con trai Việt Phương đang ôm quả bóng ra, liền chạy lại bên bố, bố ơi, lúc nãy con vừa chơi với bạn Kiên. Bạn ấy nói rằng, bố bạn ấy lúc nào cũng cho bạn ấy tiền tiêu.
Bố chẳng cần suy nghĩ, liền rút từ trong ví ra tờ 100.000 đưa cho Việt Phương. Này, con cũng có. Cậu bé cầm vội tờ tiền, nhưng nói ra vẻ thất vọng, có một ít thế này. Bạn Kiên lần nào cũng được 200.000 cơ. Nghe xong câu nói đó, bố liền tức giận quát, con còn nhỏ như vậy, mà sao suốt ngày nghĩ đến tiền thế hả? Việt Phương nũng nịu nói, chẳng lẽ bố không thích tiền? Bố sững người một lúc rồi nói, bố thích tiền là bởi phải mua sắm nhiều thứ cho gia đình mình. Con đi học cũng phải đóng tiền đấy. Cậu bề mặt hớn hở, con thích tiền vì con muốn mua nhiều đồ chơi hơn năm ngoài. Chuyện ham mê tiền bạc vốn không phân biệt cấp bậc, thứ tự hay trai gái, già trẻ. Khi trẻ hỏi bạn những vấn đề liên quan đến tiền bạc, thì cũng là lúc bạn cần kiểm tra lại cách giáo dục quản lý tài sản của mình xem có đúng đắn hay không. Theo nghiên cứu của các nhà khoa học, trẻ tiếp nhận quá trình giáo dục và rèn luyện năng lực đều phải trải qua một giai đoạn quan trọng nhất định. Nếu xét riêng về cách quản lý tài sản, thì giai đoạn quan trọng nhất là khoảng từ 5 đến 14 tuổi. Không ai yêu thích một cái gì mà không có lý do, bởi chỉ khi vật này có khả năng đáp ứng nhu cầu về mặt vật chất hoặc tinh thần cho người đó, thì họ mới mong muốn đạt được nó. Ví thế, việc cậu bé Việt Phương thích tiền là một chuyện hết sức bình thường, thậm chí là tốt. Điều này chứng tỏ cậu bé đã biết được tính quan trọng của tiền bạc. Hơn nữa, lúc này cũng là thời cơ tốt nhất để hướng dẫn cậu bé xây dựng những quan niệm vật chất một cách lành mạnh và tích cực. Một trường mầm non nọ đã cho khai trương hội chợ đồ chơi do chính những cô bé, cậu bé từ 4 đến 6 tuổi đứng tên kinh doanh. Trong khuôn viên trường, trên con đường trồng cây xanh dài chưa đến 50 mét, có đến hơn 100 gian hàng được bày bản. Chủ các sạp hàng đồ chơi này đều là những ông chủ nhỏ do nhà trường chọn lựa. Có bạn nhỏ còn tự ra giá cho sản phẩm ở của hàng mình. Hoạt động buôn bán tại hội chợ diễn ra tấp nập. Một số bạn đã kiếm được khá nhiều tiền, và hầu như đều mang hết số đồ chơi ở nhà đem ra bán tại hội chợ. Những ông bố bà mẹ đứng bên cạnh phụ giúp còn toát mồ hôi. Nhiều bậc cha mẹ phát biểu rằng họ phải mua những món đồ chơi này ở nơi khác với giá rất đắt. Vậy mà ở hội chợ đồ chơi, giá cả lại thấp hơn 1/3, lợi nhuận chủ yếu do trẻ tự tính toán. Từ đó thấy rằng, những hoạt động như trên rất hiệu quả trong việc rèn luyện trẻ bộc lộ khả năng, nắm bắt các bước tính toán đơn giản, nhận biết tiền mặt, học cách quản lý tài sản. Nhờ đó giúp trẻ trưởng thành và hòa nhập với xã hội tốt hơn. Xem ra, để trẻ học cách nhận biết tiền bạc từ khi còn nhỏ, không có gì là đáng lo ngại. Điều quan trọng là phải xem người bố áp dụng phương pháp nào để hướng dẫn, bồi dưỡng trẻ xây dựng quan niệm về vật chất đúng đắn. Tác giả Robert Kiyosaki của cuốn Cha Giàu, Cha Nghèo đã từng nói, nếu bạn không dạy con mình cách sử dụng tiền bạc, sau này sẽ có những người khác thay bạn làm điều đó. Có nghĩa là, khi bạn để các chủ nợ, cảnh sát hoặc các công ty lừa đảo giúp bạn giáo dục tiền bạc cho con mình, thì là bạn đã phải trả giá cho sự thiếu sót ấy. Do vậy, người bố cần coi trọng giáo dục trẻ các quan niệm về tiền bạc. Trong đó, quan trọng nhất là cần giúp trẻ hiểu thế nào tài chính lành mạnh, hiệu quả và thực tế. Bà Ánh là một người giàu có. Một lần, cô cháu ngoại 7 tuổi của bà xảy ra xô xát với một bạn cùng lớp. Khi cuộc cãi vã xảy ra, cô bé đã chỉ vào mặt cậu bạn kia và hét to, tao sẽ lấy tiền đè chết mày. Vậy mà cậu bé kia chỉ cười và nói, đè đi, đè đi, đè càng nhiều càng tốt. Tuy chỉ là một câu nói đùa của trẻ con, nhưng nó cũng khiến người lớn chúng ta phải suy nghĩ. Theo điều tra, thanh thiếu niên ngày nay thường có những suy nghĩ khá ngông cuồng, bồng bột. Chúng thường đem nhau ra so sánh bằng việc bố lái xe gì, có bao nhiêu căn nhà, làm chức vụ gì, mức tiền lương được bao nhiêu. Các ông bố thường không dạy con cách đánh giá tiền bạc theo kiểu đó, nhưng trẻ vẫn hiểu được tầm quan trọng của tiền bạc. Vậy, các ông bố sẽ mặc kệ trẻ tự hình thành những quan niệm tiền bạc lệch lạc, hay chủ động nói cho trẻ biết ham mê tiền bạc thế nào mới là đạo đức và lành mạnh? Người bố cần phải cho trẻ biết, tiền bạc có thể giúp đạt được nhiều thứ, nhưng lại không phải là vạn năng. Đồng thời, phải hướng dẫn trẻ kiếm tiền bằng những việc làm đúng đắn, để trẻ hiểu rằng tiền chính là khoản thù lao mà xã hội trả sau khi đã bỏ nhiều công sức để làm những công việc nghiêm túc, chân chính, có ích. Có như vậy,
việc kiếm tiền mới trở nên thú vị và ý nghĩa hơn. Tiền là sản phẩm của lao động. Kiếm tiền vất vả, tiêu tiền phải cẩn thận. Tiền không phải là chìa khóa vạn năng. Hãy làm chủ nhân chứ không phải là nô lệ của đồng tiền. Cha mẹ giàu, con chưa chắc đã giàu. Ngày 21 tháng 6 năm 2008, Chủ tịch tập đoàn Microsoft Bill Gates đã có buổi trả lời phỏng vấn trên kênh truyền hình nước Anh BBC. Ở đây, Bill Gates đã tuyên bố ngày tháng chính thức về hưu. Ông nói rằng sẽ quyên góp toàn bộ tổng tài sản 58 tỷ USD của mình cho quỹ Bill và Melinda Gates để làm từ thiện, hầu như không để lại một phần nào cho những đứa con của mình. Sau khi Bill Gates công bố điều này, nó đã trở thành tiêu điểm ở hầu hết các tạp chí, báo đài và các phương tiện truyền thông. Duy chỉ có 2 tạp chí hàng đầu của Mỹ là News Daily và Forbes coi thông tin ở mức độ bình thường. Tại sao vậy? Chẳng lẽ khoản tiền quyên góp từ thiện khổng lồ ấy không khiến người dân các nước phương Tây cảm thấy ngạc nhiên, sửng sốt? Thực chất, ở các nước châu Âu và châu Mỹ, việc không để lại tài sản cho con cái thừa kế, mà đem quyền tặng làm từ thiện không phải là chuyện hiếm gặp. Ngày 26 tháng 6 năm 2006, vào tuổi 75, Buffett đã quyết định dành hẳn 85% cổ phiếu tại tập đoàn Berkshire Hathaway cho hoạt động từ thiện. Tính theo giá cổ phiếu lúc bấy giờ, số tiền quyền tặng đó tương đương 37,5 tỷ USD. Buffett nói, tận đáy lòng mình, ông không bao giờ muốn để lại quá nhiều tài sản cho con cháu, vì như vậy chỉ khiến các con ông không làm được bất cứ việc gì. Tháng 7 năm 2007, người đàn ông giàu nhất Scotland, với tổng giá trị tài sản lên tới 1,5 tỷ bảng Anh Tom Hunter, cũng đã bỏ ra hơn 1 tỷ bảng để làm từ thiện. Đó cũng là khoản tiền từ thiện lớn nhất nước Anh từ trước đến nay. Thông qua tổ chức từ thiện mang tên mình, Quỹ Hunter, Tom Hunter đã đến giúp đỡ những người nghèo đói ở châu Phi, xóa nạn mù chữ cho thanh thiếu niên. Người sáng lập ra các hoạt động từ thiện ở Mỹ, ông chủ tập đoàn thép Andrew Carnegie, cũng đã chi toàn bộ tài sản cá nhân của mình cho các hoạt động đó. Ông đã nói một câu rất nổi tiếng, chết vì quá giàu có là nỗi nhục nhã muôn đời. Câu nói này đã có tác động rất lớn đến những thế hệ người Mỹ sau này. Bill Gates cũng có lần phát biểu rằng, sự giàu có chẳng qua là do người khác nhìn vào thấy vậy, còn bản thân mình phải tìm được cách thức thích hợp để sử dụng nó. Đối với thế hệ con cháu, ông vẫn nhất quán quan điểm cha mẹ giàu, con chưa chắc đã giàu. Ông cũng không mong muốn để lại nhiều tài sản cho con mình, vì làm như vậy là đang thừa nhận và tôn vinh con của mình là người quan trọng nhất, vĩ đại nhất, xứng đáng được hưởng thụ nhiều của cải vật chất. Hơn nữa, thành công của một người gắn liền với sự nỗ lực của bản thân anh ta, chứ không hề liên quan đến việc anh ta có bao nhiêu của cải được thừa hưởng trong tay. Hoàng Long và Thanh Hà là học sinh trung học của một trường phổ thông dân lập. Hai cậu bạn này thường xuyên gây gổ đánh nhau với các bạn khác trong trường. Ai nhìn thấy họ cũng phải né tránh. Có lần, hai bạn này nghe nói trong trường có cậu bạn tên là Văn Anh, con một nhà giàu có, thường xuyên cho các bạn khác tiền tiểu. Hơn nữa bản tính lại nhát gan. Thế là Hoàng Long và Thanh Hà quyết định tìm gặp Văn Anh để tống tiền. Hai cậu bé Long và Hà nói với người bạn tên Anh, sau này gặp bất cứ phiền phức nào, cậu cứ nói với chúng tớ. Chúng tớ có rất nhiều bạn là dân giang hồ, nên không ai dám động đến cả. Chúng tớ sẽ bảo vệ cậu. Nhưng đổi lại, cậu phải nộp tiền cho bọn tớ mỗi tuần một lần. Hôm sau, anh lặng lặng lấy tiền ở nhà, đem đến cho Long và Hà. Sau một thời gian, Long lại gọi điện cho anh chuẩn bị tiền. Càng nhiều càng tốt. Lần này, Long để Hà đứng đợi dưới của nhà, rồi ném bọc tiền qua cửa sổ xuống. Tổng số tiền lên đến hàng triệu đồng. Cứ như vậy, sau 2 tháng, Long và Hà đã trấn lột của anh một số tiền tương đối lớn. Cho đến một lần, hai bạn này lấy lý do là muốn mua súng ngắn, bắt anh đưa một khoản tiền to. Anh mới cảm thấy đây là những kẻ tham lam, bèn đem chuyện này kể cho cha mẹ biết. Đến lúc này, Long và Hà mới bị công an bắt giữ. Cha mẹ anh rất yêu thương con mình, bởi nếu không yêu sẽ không cho cậu tiền tiêu vặt nhiều đến thế. Nhưng cách thể hiện tình yêu bằng cách cho trẻ tiêu tiền vô tội vạ như vậy là không sáng suốt, không khoa học, thậm chí còn gây ra vô số vấn đề rắc rối. Số lượng cậu ấm trong trường học tuy rất ít, nhưng nó cũng đủ để bộc lộ những khiếm khuyết trong cách giáo dục tài chính với trẻ ở những gia đình này.
Các ông bố thường nói rằng, chúng tôi ra ngoài vất vả kiếm tiền, vì muốn cho con mình những điều kiện sống và học tập tốt nhất. Nếu tiền không để cho con tiêu, thì giữ để làm gì? Xét về mặt tình cảm, cậu nói này không có gì sai. Nhưng, giáo dục tiền bạc cho con không chỉ là dạy cách tiêu tiền, mà quan trọng hơn là cách giáo dục nhân cách và phẩm chất của con người. Ở nước ngoài, vấn đề giáo dục tiền bạc nghiêm túc cho trẻ khó quen thuộc và phổ biến. Rất nhiều gia đình luôn duy trì quan điểm cha mẹ giàu, con chưa chắc đã giàu. Chẳng hạn ở Mỹ, vấn đề tiền phiểu vặt của con cái còn bị quản lý khá chặt chẽ. Một cuộc điều tra cho thấy 54% thanh thiếu niên ở Mỹ không có tiền tiêu vặt. Quá nhiều của cải vật chất sẽ mang lại những tai nạn khó lường cho con cháu chúng ta. Tỷ phú người Mỹ Rockefeller đã quan niệm như vậy. Mặc dù Rockefeller có rất nhiều tiền, nhưng số tiền tiêu vặt ông cho các con của mình lại ít đến kinh ngạc. Ông đưa ra quy định về các mức nhận tiền tiêu vặt cho các con mình như sau: từ 7 đến 8 tuổi mỗi tuần chỉ được nhận 30 cent. Từ 11 đến 12 tuổi mỗi tuần $1. Từ 12 tuổi trở lên mỗi tuần được $3. Tiền tiêu vặt chỉ được phát một tuần một lần. Bọn trẻ còn phải ghi rõ các khoản đã chi tiêu, để lần sau sẽ biết cách kiểm soát số tiền của mình. Ở Nhật Bản, chủ trương của các bậc cha mẹ là để con tự lập, không được tùy tiện vay mượn tiền của người khác. Trong giáo dục trẻ, người Nhật có câu nói rất nổi tiếng, đó là ngoại trừ ánh sáng mặt trời và không khí là những thứ tự nhiên ban tặng, còn tất cả những thứ khác đều phải đánh đổi bằng sức lao động thì mới có. Ông Oshima có một chiếc ô tô rất đẹp của hãng Toyota. Cứ đến dịp nghỉ hè ông lại đưa mọi người trong nhà đi dã ngoại. Nhưng hàng ngày đi làm, ông chỉ lái chiếc xe đó một mình. Tuyệt đối không cho cậu con trai 10 tuổi đi cùng xe. Một ngày, bệnh viêm khí quản của con trai ông lại tái phát. Việc đi bộ đến trường rất khó khăn, nên cậu bé khẩn thiết cầu xin cha cho đi nhờ xe. Không được, ông Oshima cương quyết trả lời. Cậu con trai đành đeo cặp sách, lững thững bước đi lầm lũi đến trường học. Khi cậu bé đang khó nhọc bước từng bước lên chiếc cầu thang bộ cao ngất, cậu đã nhìn thấy ở phía dưới bên kia cầu thang ông Oshima đang đứng đó đợi cậu. Ông Oshima nhìn con trai không nói gì, chỉ đưa tay ra gạt nước mắt trên mặt cậu bé. Sau đó, một tay ông nắm lấy tay con trai, tay kia xách lấy chiếc cặp sách. Hai bố con cùng rảo bước đến trường. Rồi ông âu yếm nhìn con nói, con trai à, đừng trách bố. Bây giờ con vẫn còn là học sinh, không nên ngồi xe đi học. Đợi sau này con lớn làm ra nhiều tiền, sẽ nhất định mua được một chiếc xe còn đẹp hơn xe của bố bây giờ. Trong mắt ông Oshima sáng lên tia hy vọng. Tiền bạc giống như con dao hai lưỡi. Bản thân cuộc sống giàu sang chẳng có hại gì đối với trẻ. Nhưng nếu thiếu đi sự hướng dẫn cho trẻ giá trị về tiền bạc một cách lãnh mạnh và hoàn thiện, thì chính nó sẽ gây phản tác dụng đối với cuộc đời trẻ. Cùng với việc chu cấp cho trẻ tiền tiêu vặt và tiền thưởng, các ông bố phải khống chế và điều tiết trẻ trong các lĩnh vực liên quan đến tiền. Không thể hiện tình yêu với trẻ bằng cách cho mặc đồ hàng hiệu, mua đồ chơi đắt tiền, cung ứng tiền tiêu một cách bừa bãi. Nếu không, bạn sẽ dễ phá hỏng cuộc đời con mình. Có câu nói, quen sống xa hoa khó biết tiết kiệm. Những đứa trẻ sống trong gia đình giàu có, nếu không được khống chế về vấn đề tiền bạc, sẽ rất dễ làm cho trẻ có cảm giác hãnh diện về tiền bạc một cách bẩm sinh. Đối với sự trưởng thành của trẻ, đây là điều có hại chứ không có lợi. Ở nước ngoài, cha mẹ cho con cái rất ít tiền tiêu vặt, chủ yếu là khuyến khích trẻ tự bỏ sức lao động để kiếm tiền, đồng thời để trẻ hiểu rằng tiền không phải là thứ có được một cách dễ dàng. Quan trọng hơn cả là để trẻ biết được của cải vật chất có được phải dựa vào sự cố gắng, nỗ lực của bản thân. Hiểu được quá trình tích lũy để có được tài sản còn có giá trị hơn nhiều so với bản thân số tài sản đó. Cha mẹ giàu, con chưa chắc đã giàu. Câu nói này không chỉ giúp trẻ nắm bắt được những nhận thức về tiền bạc một cách đúng đắn, mà còn thể hiện tình yêu lâu dài dành cho trẻ. Hãy để trẻ sau khi rời khỏi sự bao bọc của bố mẹ, vẫn có thể tự chủ động quản lý tài sản của mình một cách dễ dàng. Quen sống xa xỉ nên rất khó biết tiết kiệm. Cho trẻ quá nhiều của cải vật chất sẽ khiến trẻ không thể làm bất cứ việc gì. Cho trẻ tiền tiêu vặt một cách chặt chẽ hơn. Cha mẹ giàu có thể tạo ra những đứa con nghèo túng. Trì hoãn sự hưởng thụ, cốt lõi sự giàu sang của người Do Thái.
Người Do Thái nổi tiếng là những người khôn ngoan. Trong số họ, có rất nhiều người là những nhà buôn nổi tiếng và giàu có. Ngoài ý chí nỗ lực vốn có và bản thân không ngừng phấn đấu, thì sự giáo dục, dạy bảo của gia đình cũng có vai trò quan trọng trong sự thành công ấy. Người Do Thái chú trọng giáo dục tài chính cho trẻ em từ khi chúng còn nhỏ, nhất là giáo dục về cách đầu tư thế nào để đạt hiệu quả nhất. Họ mua tặng cổ phiếu cho những đứa bé vừa mới tròn 1 tuần tuổi. Cách làm này dường như đã trở thành thông lệ. Ngày nay, những người Do Thái tập trung sinh sống ở khu vực Bắc Mỹ vẫn thường xuyên làm như thế. Bồi dưỡng khái niệm trì hoãn hưởng thụ cho trẻ là một điểm rất quan trọng trong việc giáo dục tài chính của người Do Thái. Trì hoãn sự hưởng thụ chính là kéo dài thời gian thỏa mãn dục vọng của bản thân, để theo đuổi những hoài bão lớn trong tương lai. Quan điểm này có thể được coi là cốt lõi trong việc giáo dục tài chính cho trẻ, cũng là một trong những bí mật lớn đem đến sự thành công của người Do Thái. Vậy, họ đã giáo dục tài chính cho con cháu mình như thế nào? Nếu bạn là người muốn vui chơi, bạn cần phải tự dành lấy thời gian tự do cho mình. Điều đó đòi hỏi bạn phải có sự giáo dục tốt và đạt được thành tích nhất định trong học tập hay làm việc. Sau đó, bạn mới có thể tìm được một công việc lý tưởng, kiếm được lờ thật nhiều tiền, rồi mới dành thời gian để hưởng thụ và thỏa thích mua những thứ đắt tiền. Nhưng nếu bạn làm sai quy trình, thì mọi thứ diễn ra sẽ không bình thường. Bạn chỉ có thể vui chơi trong một khoảng thời gian rất ngắn, mua những thứ đồ rẻ tiền, dễ hỏng, cuối cùng lại phải tốn cả đời để nỗ lực làm việc, không được vui chơi và tận hưởng niềm vui ấy. Đây là ví dụ cơ bản nhất trong lý luận về sự trì hoãn hưởng thụ của người Do Thái. Khi đối mặt với vấn đề giáo dục tài chính liên quan đến cả cuộc đời của trẻ, ý thức của họ cũng được nâng cao hơn. Từ khi trẻ còn rất nhỏ, họ đã bắt đầu dạy cho trẻ các khái niệm về giá trị tài chính hiện đại. Thông qua hành động trì hoãn sự hưởng thụ, họ hy vọng trẻ có thể học được phương pháp lập kế hoạch cho tương lai một cách khoa học, nhằm theo đuổi những ước mơ lớn lao trong đời, vứt bỏ quan điểm về chủ nghĩa hưởng thụ, dùng những quan niệm thực tiễn đổi lấy hạnh phúc lâu dài trong cuộc sống. Không giống với những ước mơ hưởng thụ của người lớn như muốn sở hữu chiếc xe nổi tiếng, muốn mua nhà nằm cạnh bên bãi biển, hay cả ngày được mặc những bộ trang phục đắt tiền, thì cái gọi là hưởng thụ của trẻ chỉ đơn giản là có đồ chơi đẹp hơn của bạn bè. Có lẽ, với điều kiện kinh tế của các gia đình hiện nay, việc đáp ứng sự hưởng thụ như trên của trẻ không quá khổ. Tuy nhiên, các ông bố cần phải điều chỉnh, khống chế một cách hợp lý với những nhu cầu đó của trẻ. Không nên cho trẻ ngập sâu trong hưởng thụ từ khi quá nhỏ. Nếu không, bạn sẽ phải trả giá bằng chính hạnh phúc sau này của con mình. Edson John B. Nascimento, còn gọi là Edinho, có một người cha vĩ đại. Ông chính là cầu thủ bóng đá tài giỏi nhất thế giới, vua bóng đá Pele. Năm 1970, khi Pele đón chào cậu con trai đầu lòng, mọi người gửi đến ông hàng ngàn lời chúc may mắn. Những người hâm mộ Pele hân hoan dự đoán rằng đây chính là vua bóng đá tương lai. Nghe những lời như thế, Pele chỉ nói, con trai tôi mãi mãi không thể trở thành vua bóng đá được, vì nó chưa từng nếm trải mùi vị khó khăn, gian khổ, mà chỉ biết hưởng thụ một cuộc sống có tiền. Trong quan niệm của Pele, con trai ông được sinh ra khi bố đang là người có tiền, có danh tiếng, còn đa số các cầu thủ bóng đá nổi tiếng đều lớn lên trong những gia đình nghèo nàn, túng thiếu. Do đó mà con trai ông khó có thể trở thành ngôi sao bóng đá, chứ đừng nói gì đến vua bóng đá. Quả đúng như vậy, con trai của vị cầu thủ tài ba này sau này có tham gia vào đội bóng Santos danh tiếng mà cha mình đã từng đá, nhưng chỉ chơi ở vị trí thủ môn dự bị. Hơn nữa tài năng không có gì đặc biệt. Vì quen với cuộc sống hưởng thụ, Edinho đã không biết cố gắng vươn lên. Do đó, sự nghiệp cầu thủ không đạt được thành tựu như cha mình. Ngược lại, còn bị công an bắt giữ 2 lần vì bị nghi có liên quan đến ma túy. Pele là cầu thủ bóng đá nổi tiếng bậc nhất thế giới. Ông đã để lại nhiều kỷ lục mà người sau khó có thể vượt qua được. Nhưng, câu nói hổ phụ sinh hổ tử dường như không thích hợp đối với trường hợp của Pele. Khi so sánh ông với con trai của mình, thì thấy nguyên nhân cậu con trai không đạt được thành tích trong sự nghiệp cầu thủ là do quen với cuộc sống giàu có dư dả, nên bị rơi vào vực sâu của sự hưởng lạc. Câu nói của Pele đã chỉ ra cho các ông bố thấy hoàn cảnh gia đình có ảnh hưởng đến sự trưởng thành của con cái. Khi cuộc sống dư dả, cha mẹ chu cấp cho con cái những điều kiện tốt nhất,
Nhưng do không hướng dẫn con cách khống chế dục vọng, cách sử dụng của cải một cách hợp lý và có kế hoạch, nên đã biến tất cả trở thành sự sa đọa, coi sự phấn đấu, nỗ lực chỉ là việc vô ích, mất thời gian. Nói cách khác, cuộc sống thiếu thốn có thể gây ra những khó khăn, trở ngại cho sự phát triển của trẻ. Nhưng chính cuộc sống thiếu thốn ấy lại tạo động lực thúc đẩy con người đạt đến thành công. Người Do Thái đề cao việc trì hoãn sự hưởng thụ, thực chất là hy vọng kìm hãm sự ham muốn, dục vọng của con cái, tạo ra môi trường sống tương đối gian nan, hướng dẫn con cái tuân theo những quan niệm giá trị tiền bạc đúng đắn, thúc đẩy khả năng sáng tạo và hình thành tâm lý lành mạnh. Anh Huy và Đức Mạnh là đôi bạn tốt của nhau. Cả hai người cũng đi xa quê hương, tìm đến những vùng đất lạ hy vọng xây dựng cuộc sống mới ở nơi ấy. Để có lương thực, họ buộc phải khai khẩn đất đai. Khi Đức Mạnh vừa cuốc được một mẫu đất, anh cho rằng số lương thực thu hoạch được trên mẫu đất này có thể đủ ăn. Thế là quyết định dừng tay, chui vào bóng cây râm mát nằm nghỉ ngơi. Lúc đó, anh Huy cũng vừa cuốc xong một mẫu đất, nhưng anh không dừng lại, vẫn tiếp tục cuốc ở những chỗ xung quanh. Đức Mạnh đang ngồi dưới bóng cây uống trà, trông thấy anh Huy cần mẫn làm việc, bèn nói, cậu dừng tay uống chút nước đi. Đời người ngắn ngủi, cứ hưởng thụ trước đã. Ngủ không đẫy giấc, ăn không đầy đủ, việc gì phải tự làm khổ mình như vậy. Nhưng anh Huy chỉ cười rồi nói, hưởng thụ tất nhiên là thích rồi. Nhưng đời người quan trọng nhất là tương lai. Tôi đang cố gắng vì tương lai hạnh phúc của mình đấy. Sau này, Đức Mạnh vẫn chỉ dựa vào một mảnh ruộng của mình mà sống những ngày tháng nhàn rỗi. Còn anh Huy cần mẫn làm việc. Ngoài cày cấy anh lại buôn bán lương thực cho nhiều người khác. Đến khi có vốn anh lại đầu tư vào những vùng đất khác. 10 năm sau, anh Huy lái chiếc xe sang trọng, đưa vợ con về quê thăm bạn bè hàng xóm. Cuộc sống của Đức Mạnh lúc này cũng không còn nhàn rỗi hưởng thụ như trước nữa, mà lúc nào cũng lo lắng, âu sầu vì hoàn cảnh quẫn bách. Nhìn thấy người bạn thân giờ đã sung túc, Đức Mạnh hối hận nói, nếu như hồi đầu tôi cũng giống như anh, ít vui chơi mà biết tính toán cho tương lai, thì có lẽ bây giờ tôi cũng được ăn no mặc ấm, chẳng phải lo lắng gì. Có lẽ, điều kiện vật chất của các gia đình hiện nay tương đối tốt, để trẻ có một cuộc sống sung sướng không có gì là quá khó. Nhưng nếu để trẻ đắm chìm trong cuộc sống hưởng thụ quá sớm, sẽ khiến trẻ trở thành người có tầm nhìn ngắn, không hiểu về tiền bạc. Sớm muộn cũng có ngày trẻ phải chịu khổ và trả giá cho sự hưởng thụ đó. Trì hoãn hưởng thụ chính là để trẻ không bị rơi vào đam mê hưởng thụ, mà phải có chí lớn, nỗ lực chiến thắng bản thân để nắm quyền tự chủ tài chính trong tương lai. Trong cuộc sống hiện thực, rất nhiều người tự cho mình là có tiền nên chi tiêu hoang phí, không biết cân bằng giữa việc thu chi, dẫn đến những kết cục đáng buồn. Vì vậy, dạy trẻ học cách trì hoãn hưởng thụ, để trẻ hiểu rằng tiền không được tiêu thì tuyệt đối không phiểu. Đó không chỉ là một khái niệm sử dụng tài chính đúng đắn, mà còn là cách để quản lý tài chính đơn giản nhất. Tuy nhiên, nếu vì tương lai mà nghiêm cấm toàn bộ sự hưởng thụ đáng có của trẻ, thì lại chưa hẳn là một việc tốt. Ngược lại, nếu muốn hưởng thụ mà phá hỏng tương lai của trẻ, thì lại là một sai lầm lớn. Cho nên, bắt đầu từ ngày hôm nay, hãy giúp trẻ tìm được một điểm tự cân bằng trong lĩnh vực tài chính, giảm khoản chi tiêu không cần thiết, để trẻ tự lên kế hoạch cho tương lai của chính mình. Đồng thời, cũng phải để trẻ hiểu rằng, trì hoãn hưởng thụ không phải là không được hưởng thụ, mà chỉ là để đạt được sự hưởng thụ và hạnh phúc nhiều hơn, lâu dài hơn. Trì hoãn sự thỏa mãn nhu cầu của bản thân. Tiền không được tiêu, tuyệt đối không tiêu. Quá mê muội sẽ đánh mất sự tự chủ tài chính trong tương lai. Hãy sắp xếp hợp lý các khoản chi tiêu. Phóng túng và keo kiệt, những hố bẫy trong giáo dục tài chính. Trong nền kinh tế xã hội hiện nay, một đứa trẻ có cả 3 chỉ số IQ, EQ và chỉ số năng lực tài chính cao, thì mới có thể đạt được cuộc sống tốt đẹp. Chính vì thế, câu nói không để trẻ thua ở ngay vạch xuất phát đã trở thành mục tiêu của các ông bố khi giáo dục năng lực tài chính cho con. Trong suốt quá trình phát triển của trẻ, đều xuất hiện cụm từ giáo dục tài chính. Đây là sự lựa chọn tất yếu của những ông bố thời hiện đại. Trẻ ngày nay trưởng thành trong một xã hội phát triển. Bởi vậy, ngay từ nhỏ đã có mối quan hệ với tiền bạc
và tài chính là một trong những vấn đề quan trọng mà trẻ phải đối mặt trong cuộc sống. Có thể nói rằng, sự phát triển của xã hội đã thúc ép, buộc trẻ phải có những kiến thức tài chính nhất định mới có thể biến cuộc sống của mình trở nên tốt đẹp hơn. Và bài học bắt buộc của con người này dù bắt đầu từ thời điểm nào, cũng sẽ quyết định đến khả năng tài chính trong cuộc đời trẻ. Nhưng trong quá trình tiến hành giáo dục tài chính cho trẻ, cũng tồn tại không ít các loại cạm bẫy. Một khi không cẩn thận, cả cha và con đều rất dễ bị rơi vào. Năm ngoái, Việt Anh rất vui mừng vì mình đã bước qua tuổi cấm vận. Vì từ nay trở đi, cậu bé sẽ được tự do mua sắm những thứ mình thích. Hơn thế nữa còn được cầm tiền mừng tuổi của mình mà không phải đưa cho bố mẹ cất giữ. Trước dịp Tết, Việt Anh đã yêu cầu bố sắm sửa cho mình quần áo, giày dép, mà phải là hàng hiệu. Mặc dù áp lực công việc không nhỏ nhưng vì chiều lòng con, cha cậu đã dành cả tháng tiền lương để mua sắm. Vào mùng 1 Tết, theo thông lệ, bố mừng tuổi cho Việt Anh 100.000, nhưng không ngờ cậu con trai chế ít đòi tăng lên 300.000. Cuối cùng hai bố con xảy ra mâu thuẫn. Càng ngày bố càng cho ít tiền. Con biết là bố không yêu con mà. Việt Anh buông một câu nói lạnh lùng trách móc rồi bỏ vào phòng. Cuộc chiến tranh lạnh giữa hai cha con bắt đầu. Cha mẹ mừng tuổi con cái nhằm mục đích mang lại niềm vui cho trẻ, nhưng cuối cùng lại gây ra mâu thuẫn. Hiện tượng này khá phổ biến trong những gia đình hiện đại ngày nay. Hãy bình tĩnh suy nghĩ một chút. Vấn đề ở đây không phải là mừng bao nhiêu tiền, mà là trẻ đã lầm khi đem tiền so sánh với tình yêu của cha mẹ. Khi trẻ coi tiền là tiêu chuẩn để đo lường mọi thứ trong cuộc sống, trẻ sẽ rất dễ trở thành kẻ đua đòi. Chúng ta vẫn luôn nói rằng phải dạy trẻ những quan niệm tiền bạc đúng đắn. Rốt cuộc thế nào mới là đúng đắn? Là để trẻ trở thành kẻ độc đoán, tiêu tiền phóng túng, coi tiền như giấy? Hay là người cẩn thận, kiếm từng đồng một nhưng chỉ giữ lại mà không dám tiêu, trở thành nô lệ của đồng tiền? Đây là hai tình huống mang hướng cực đoan. Nhưng trong quá trình giáo dục tài chính cho trẻ, lại rất dễ xuất hiện điều này. Khi trẻ vừa mới bắt đầu tiếp xúc với tiền bạc, chắc không thể nhận thức được chuẩn xác mối quan hệ giữa tiền với những sự vật khác. Cho nên, sẽ có lúc trẻ ra giá một cách hồn nhiên đối với những sự vật trong cuộc sống. Trong nhận thức của trẻ, những thứ có giá khác nhau này đã tạo nên toàn bộ thế giới của chúng, và chúng sẽ căn cứ theo giá trị riêng của mình để đánh giá mọi vật. Mặc dù người lớn nhiều khi không hiểu được cách tư duy này của trẻ, thậm chí còn có lúc cho rằng hơi kỳ cục, nhưng trong suy nghĩ của trẻ, thì những điều ấy lại hoàn toàn thỏa đáng. Cho nên, các ông bố hãy nói với trẻ rằng, trên thế giới này, đúng là có nhiều thứ mua được bằng tiền, nhưng còn rất nhiều thứ không thể lấy tiền ra để đo. Ví dụ như tình yêu mà cha mẹ dành cho con cái, dù có bao nhiêu tiền cũng không thể đánh đổi được. Chỉ một đinh quan niệm về tiền bạc của trẻ cần một quá trình nhận thức dần dần. Bởi vậy, không nên quá kỳ vọng vào việc trẻ hoàn toàn hiểu được tác dụng của đồng tiền. Nhưng khi dạy trẻ nhận thức về tiền, cần phải tránh để trẻ hình thành khái niệm coi tiền như giấy. Chẳng hạn, trong điều kiện cho phép, cha mẹ hãy vứt bỏ thời gian làm thêm, dành thời gian vui chơi cùng trẻ, giúp trẻ hiểu rằng, dù bố mẹ làm việc nhiều và kiếm được nhiều tiền, nhưng khoảnh khắc cả nhà hạnh phúc vui đùa bên nhau còn quan trọng hơn tiền bạc gấp vạn lần. Con gái của anh đang học tiểu học. Vì muốn khích lệ chuyện học tập, anh và con gái đã cũng bàn bạc và đưa ra quyết định, dù là kiểm tra bình thường hay kiểm tra giữa kỳ. Cuối kỳ, chỉ cần kết quả đạt tiêu chuẩn, sẽ được thưởng 1 triệu đồng. Môn nào đạt tiêu chuẩn sẽ trao thưởng môn đó. Quả nhiên, dưới sự thôi thúc của món tiền thưởng, con gái anh luôn phấn đấu học tập và thành tích luôn đứng đầu lớp. Kỳ thi hết cấp sắp đến. Để tăng thêm động lực cổ vũ cho con, anh đang gọi con gái đến và nói, con hãy nhìn vào túi đựng 20 triệu ở trên bàn. Nếu sắp tới con thi hết cấp không đạt kết quả tốt, cha sẽ dùng số tiền này để xin cho con vào học một trường trung học. Ngược lại, nếu con đạt kết quả tốt, đó sẽ là tiền thưởng của con. Cha sẽ đưa con đi du lịch. Trong nước hay nước ngoài là tùy con chọn lựa. Đã thi cách dùng vật chất làm mục tiêu phấn đấu khích lệ trẻ, nhằm giúp trẻ nâng cao thành tích học tập. Điều này không còn hiếm gặp trong xã hội. Mặc dù đây là một cách động viên con cái, nhưng khi vận dụng, phải đặc biệt chú ý. Trẻ dễ hình thành thói quen với kiểu thưởng tiền, coi tiền là động lực để phấn đấu.
Nhưng khi trẻ không còn cảm giác phấn khởi với số tiền thưởng, trẻ sẽ rất dễ đánh mất động lực để cố gắng. Vì thế, nếu nắm bắt vấn đề không đúng, trẻ sẽ thành người có thói phóng túng, coi thường tất cả. Mặc dù đó có thể chỉ là sai lầm vô tình xảy đến trong quá trình giáo dục tài chính cho trẻ, nhưng không ít gia đình vì thế mà nảy sinh những suy nghĩ lo âu, sợ trẻ trở thành người quá ham mê tiền của, thực dụng. Vậy là ra sức căn dặn trẻ phải biết tiết kiệm. Có cha mẹ nỗ lực giúp trẻ để dành tiền, đến nỗi trẻ không nỡ chi ra một đồng, dần dần biến trẻ trở thành người quá keo kiệt và chi ly trong vấn đề tiền bạc. Tiết kiệm là tốt, nhưng tiết kiệm sai phương pháp lại biến trẻ thành nô lệ của đồng tiền. Quá bủn xỉn sẽ gây ra những ảnh hưởng tiêu cực cho trẻ. Câu chuyện dân gian thà chết còn hơn. Xưa có một anh chẳng hạt tiện, ăn chẳng dám ăn chỉ lo dành dụm làm giàu. Một hôm, có người bạn rủ anh ta lên huyện chơi. Phân vân mãi anh mới vào buồng lấy 3 quan tiền dắt vào lưng rồi đi. Ra đến tỉnh thấy cái gì anh cũng muốn mua. Khát không dám uống nước vì sợ mất tiền. Đến chiều về, khi đi qua đò khát quá mới cúi xuống sông uống nước. Chẳng may lộn cổ xuống sông. Anh bạn trên đò kêu to: "Ai cứu bạn tôi? Xin thưởng 5 quan." Anh ta trôi giữa dòng sông. Nghe tiếng, cố ngoi lên nói: "5 quan đắt quá." Anh bạn chữa lại: "Thì 3 quan vậy." Anh ta cổ ngoi cổ lên lần nữa: "3 quan vẫn đắt, thà chết còn hơn." Trong câu chuyện kể trên, ta có thể thấy rõ ví dụ điển hình cho kẻ hà tiện, dù chết cũng phải tiết kiệm. Nếu con của chúng ta cũng là những người tiết kiệm đến mức bủn xỉn như vậy, rất dễ làm tổn hại đến tình thân và tình bạn. Vì thế, những đứa trẻ quá keo kiệt sẽ rất khó có được những mối quan hệ tốt trong xã hội. Đầu năm mới, người lớn trong nhà thường lì xì cho trẻ con. Nếu cộng lại, số tiền mừng tuổi cũng không ít. Lúc này, bố có thể giáo dục trẻ rằng hãy đem toàn bộ tiền mừng tuổi của con, cùng với tiền tiêu vặt hàng tháng để mở một tài khoản tiết kiệm mang tên con. Để trẻ biết rằng tiền để trong nhà là không thể sinh ra, nhưng nếu gửi vào ngân hàng sẽ có thêm khoản tiền lãi. Đây cũng có thể coi như nguồn thu nhập cá nhân. Lấy tiền sinh ra tiền, được xem như một cách giáo dục tài chính rất hiệu quả. Tuy nhiên, nếu trẻ thấy tài khoản cá nhân của mình càng ngày càng lớn, nhưng vẫn khăng khăng không chịu rời một xu nào, muốn mua gì cũng vẫn ngửa tay xin bố mẹ, thì ngay lúc này bạn phải điều chỉnh lại một chút tâm lý của trẻ. Ví dụ, khi dẫn trẻ đến thăm ông bà bị ốm, hãy đề nghị trẻ bày tỏ lòng hiếu thảo với người lớn bằng việc trích ít tiền trong tài khoản cá nhân để mua hoa quả, kẹo bánh đến thăm ông bà. Mục đích làm như vậy là để vun đắp tình cảm của trẻ với người thân trong gia đình. Dạy trẻ không nên quan tâm quá nhiều đến số tiền trong tài khoản, vừa nâng cao chỉ số khả năng tài chính, vừa nâng cao chỉ số EQ, chỉ số tình cảm. Các ông bố cần phải nói với trẻ rằng bản thân tiền bạc không thể làm cho con vui vẻ. Chỉ có học được cách tiêu tiền hợp lý, nhận thức được ý nghĩa và tác dụng của đồng tiền một cách lý trí, thì mới có thể đạt được khả năng khống chế tiền bạc, tuyệt đối không để trở thành nô lệ của đồng tiền. Không phải tất cả mọi thứ đều có thể mua được bằng tiền. Tiền không phải là động lực duy nhất để con người hành động. Có tiền là để thực hiện mục tiêu và ứng phó với tình huống khẩn cấp. Bản thân tiền không thể mang lại niềm vui cho con người. Hãy dẫn trẻ cùng đi mua sắm. Trên thực tế, ở một số nước phát triển, con cái của các gia đình giàu có không được tiêu xài hoang phí. Cha mẹ thậm chí còn chú trọng việc giáo dục tài chính cho con hơn. Từ nhỏ đã dạy trẻ có bản lĩnh để đối mặt với vấn đề tài chính, để trẻ hiểu được tiền không phải là thứ dễ kiếm. Không giống như người lớn, kinh nghiệm mua sắm của trẻ còn rất ít. Do vậy, không thể tự xem xét hiệu quả của những việc mình làm, dễ bị chi phối bởi cảm tính. Vì thế, thường hay cao hứng, thích cái gì thì mua cái đó. Việc giúp trẻ hình thành thói quen tốt, biết cách chi tiêu hợp lý chính là trách nhiệm bắt buộc của các ông bố. Khi thời đại thay đổi, mọi thứ đều có thể thay đổi theo. Mọi người có lẽ vẫn còn cảm thấy xa lạ với những thuật ngữ như ngày chính, tiêu dùng, chỉ số năng lực tài chính. Nhưng xã hội ngày nay đã khác trước. Nền kinh tế ngày một phát triển. Những quan niệm giáo dục trong gia đình ngày một đổi mới.
Nếu chỉ để trẻ hiểu hay nhận biết được tiền bạc, thì điều đó vẫn luôn là không đủ trong giáo dục tài chính cho trẻ. Cần cho trẻ biết xuất xứ của đồng tiền, biết tiền dùng để làm gì trong cuộc sống hàng ngày. Bé Tuấn 6 tuổi rất thích được đi mua sắm ở siêu thị cũng mẹ. Đến khu vực bản đồ chơi trẻ em, Tuấn nhìn thấy chú chuột Mickey mà em vô cũng yêu thích. Thế là đòi mẹ phải mua bằng được. Lúc này, mẹ đưa tờ giấy ghi chi tiết danh mục mua hàng cho cậu bé xem. Rồi nói, con yêu. Mẹ chỉ mang có 200.000 đồng, mà những thứ chúng ta cần mua vừa vặn hết đúng số tiền này. Nếu mua chuột Mickey cho con, mẹ sẽ không đủ tiền. Mặc dù không hài lòng, nhưng sau khi nghe mẹ nói vậy, Tuấn cũng tránh xa khu đồ chơi trẻ em. Có ông bố cảm thấy rằng, tiêu tiền có gì mà phải dạy, cứ để trẻ tự đi mua đồ, là sẽ tự học được. Chớ coi thường quá trình học cách tiêu tiền, vì biết trả tiền mua đồ không có nghĩa là biết tiêu tiền. Nếu ta chỉ dẫn cho trẻ cách thức chi tiêu khi trẻ vừa bắt đầu biết tiêu tiền, sẽ giúp trẻ sớm nhận thức về cách chi tiêu hợp lý trong tương lai. Nếu từ nhỏ đã tiêu tiền phóng túng, tương lai rất dễ trở thành người tiêu xài hoang phí. Ngược lại, nếu từ nhỏ đã biết cách chi tiêu hợp lý, tiết kiệm, sẽ mang lại được rất nhiều lợi ích sau này. Vậy, làm thế nào để dạy trẻ biết chi tiêu hợp lý ngay từ khi còn nhỏ? Làm thế nào để tránh trường hợp trẻ tiêu xài hoang phí? Làm thế nào để dạy trẻ biết tiết kiệm? Đây đều là những vấn đề đòi hỏi các ông bố cần cân nhắc kỹ lưỡng. Muốn dạy trẻ biết tiết kiệm, biết chi tiêu, hãy cũng dẫn trẻ đi mua sắm với cha mẹ. Đây chính là cơ hội tốt nhất để trẻ học hỏi những điều này. Trước khi bắt đầu đi mua sắm, có thể cùng thảo luận với trẻ lần này sẽ mua những gì, dự định tiêu bao nhiêu tiền. Sau đó viết tất cả những thứ cần mua ra một tờ giấy, rồi đưa trẻ cầm tiền và dẫn trẻ đi mua cùng. Mục đích làm như vậy, chủ yếu là để khống chế những cảm hứng của trẻ trong lúc mua sắm, chứ không phải thích cái gì thì mua cái đó, chỉ được mua những thứ đã ghi ra trong giấy. Trong lúc mua sắm, hãy hướng dẫn trẻ cách xem giả thành sản phẩm, rồi so sánh với số tiền đang có trong tay, để xem số tiền này có đủ mua được sản phẩm đó không. Ví dụ như giả của sản phẩm là 20.000 đồng, nhưng trong người chỉ có 15.000 đồng. Như vậy là không thể mua được. Khi trẻ cầm tiền đi mua sắm, cha mẹ nhân cơ hội này thảo luận với trẻ những vấn đề liên quan đến tài chính. Chẳng hạn, sao lại có các nhãn hiệu khác nhau? Sao sản phẩm khác nhau thì giá thành cũng khác nhau? Liệu chất lượng của sản phẩm này có tương xứng với giá tiền đó không? Sau khi mua xong các sản phẩm, thủ cộng lại toàn bộ giá tiền, xem có vượt quá số tiền dự tính không. Nếu mua nhiều hơn so với dự tính, trẻ bắt buộc phải tìm cách giải quyết, chẳng hạn như đổi sang sản phẩm có giá rẻ hơn, nhất định chỉ được tiêu trong giới hạn đã đưa ra. Tuy nhiên, quá trình này sẽ nảy sinh rất nhiều mâu thuẫn. Lần đầu thực hành có thể gặp một chút khó khăn, nhưng nếu kiên trì làm như vậy, sẽ giúp trẻ hình thành thói quen tốt trong chi tiêu. Ngoài ra, mỗi lần mua sắm xong, có thể để cho trẻ tự trả tiền, lấy lại tiền thừa, để trẻ biết sự trao đổi và giá trị của đồng tiền, hiểu được rằng mua bất cứ thứ gì cũng phải trả tiền. Người bố nọ là một bác sĩ tâm lý sống ở Hà Nội. Anh đã dẫn Vũ, cậu con trai 6 tuổi của mình đến 4 cửa hàng, chỉ để mua cho ông nội của Vũ một chiếc đài vừa đẹp, vừa tốt, giá cả lại hợp lý. Anh trao quyền chủ động mua bán cho con, chỉ đứng bên cạnh giúp đỡ con lúc thích hợp. Dưới sự giúp đỡ của bố, cùng với việc so sánh giá cả, cuối cùng, Vũ đã chọn được một chiếc đời ưng ý cho ông nội mình. Còn người bố lấy 100.000 tiền chênh lệch giữa giá thấp nhất và giá cao nhất thưởng cho Vũ. Khi trẻ học được cách tự mua sắm, lựa chọn sản phẩm, biết so sánh chất lượng, giá thành sản phẩm, thì chứng tỏ trẻ đã trưởng thành hơn trong việc chi tiêu. Dù sở thích cá nhân vẫn là tiêu chuẩn chọn lựa quan trọng, nhưng sản phẩm giống nhau, vẫn có cái đắt cái rẻ. Nếu mua được sản phẩm tương tự mà giá lại rẻ hơn, sẽ thấy vui hơn. Cách làm của người bố trong ví dụ trên đã giúp trẻ hiểu thế nào là mua sắm sáng suốt, thế nào là tiết kiệm chi phí. Như vậy, dù bị chi phối bởi số tiền nhưng trẻ vẫn biết tiết kiệm, vẫn biết dùng số tiền ít nhất để mua được sản phẩm cần thiết nhất. Hơn nữa, số tiền tiết kiệm được còn có thể mua thêm thứ khác, để trẻ hiểu được chất lượng hơn tiền bạc.
Ông Thành dẫn con gái 5 tuổi cùng đi mua đồ với mình. Khi con gái nhìn thấy món đồ chơi đắt tiền, ông liền cho con biết mình không đủ tiền. Đứa trẻ nói với ông, có thể dùng tiền ở cái máy điện tử đằng kia được mà. Sau khi hỏi han, ông Thành mới hiểu máy điện tử mà con gái nối chính là máy rút tiền tự động ATM. Hóa ra cô bé thường xuyên thấy mẹ dùng thẻ tín dụng, nên cho rằng nếu hết tiền thì chỉ cần ra đó lấy là được. Khi trẻ còn nhỏ tuổi, chúng sẽ không hiểu được tiền bạc trong gia đình là có hạn, cũng không biết rằng tiền là do cha mẹ phải vất vả làm việc mới kiếm được. Do đó, các chuyên gia về tâm lý trẻ em cho rằng độ tuổi này là thời gian thích hợp nhất để truyền dạy cho trẻ những khái niệm tiền bạc. Quá trình mua sắm thực chất là quá trình trao đổi tiền tệ. Trong đó có rất nhiều nội dung mà bạn buộc phải giáo dục cho trẻ. Ở độ tuổi nhi đồng, trẻ cần biết được cách chi tiêu sáng suốt và biết kìm hãm mong muốn của bản thân, giúp chúng trở thành người có tính kiên trì, nhẫn nại và biết sắp xếp kế hoạch. Cách giáo dục như vậy không chỉ có tác dụng trên phương diện tài chính, mà còn ảnh hưởng tích cực trên nhiều phương diện khác trong tương lai. Ví dụ, nhân cơ hội này, ông Thành có thể nói cho con biết nguồn gốc của tiền, hoặc giải thích cho con ATM là máy rút tiền tự động chứ không phải là máy in tiền. Nếu trẻ xuất hiện những vấn đề như trên trong quá trình mua sắm, các ông bố có thể giải thích một cách dễ hiểu nhất cho trẻ. Máy rút tiền ATM cũng giống như con lợn đất ở nhà. Trước tiền con phải bỏ tiền vào. Khi nào muốn dùng mới có thể rút ra được. Phải để trẻ hiểu được, tiền trong gia đình chỉ có ở một mức giới hạn nào đó, nên không phải muốn cái gì là mua bằng được cái đó. Do vậy, trước khi dùng tiền để mua sắm, phải xem xét kỹ có đủ tiền để mua thứ đó không, hay có nhất thiết phải mua không. Từ đó dạy trẻ quan niệm tiêu dùng hợp lý. Trẻ em tiêu tiền lung tung, hoang phí, đã trở thành thói quen xấu khiến các bậc phụ huynh vô cùng đau đầu. Đúng như vậy, thói xấu này không chỉ gây tổn thất về mặt tiền bạc, mà còn ảnh hưởng đến tinh thần của con người, thậm chí còn gây ra những nguy hiểm khi trẻ trưởng thành. Vì thế, các ông bố không chỉ dạy trẻ những quan niệm tài chính đúng đắn, mà còn phải lựa chọn cách làm tối ưu để hướng dẫn trẻ áp dụng những phương pháp tài chính thích hợp, không cần can thiệp quá sâu vào tài chính của trẻ. Như vậy, mới giúp trẻ học được giá trị quan của đồng tiền trong cuộc sống, dựa vào những quan niệm tài chính đúng đắn để tạo ra một cuộc sống ấm no hạnh phúc. Hãy bắt đầu liệt kê chi tiết những thứ cần mua và số tiền dự tính. Áp dụng phương pháp tiết kiệm một cách tinh tế. Chỉ mua những thứ cần thiết. Máy rút tiền không phải là máy in tiền. Mỗi ngày học một chút kiến thức về tiêu tiền. Bố ơi, bố mua cho con vẫn trượt loại mới nhất nhé. Con à, không được đâu. Bây giờ đang trong giai đoạn khủng hoảng kinh tế. Những thứ không cần thiết thì tạm thời đừng mua vội. Khủng hoảng kinh tế là gì hả bố? Khủng hoảng kinh tế đang lan khắp toàn cầu, gây ra những ảnh hưởng khác nhau tới cuộc sống của con người. Nhưng, rất nhiều trẻ em lại không biết đến điều đó. Trong mắt của bọn trẻ, chúng không hiểu nguyên nhân tại sao nhiều lúc cha mẹ lại trở nên bủn xỉn. Tuy nhiên, đây lại là cơ hội tốt để các ông bố dạy trẻ những bài học kinh tế, cũng những kiến thức nhỏ về tiền tệ. Có lẽ trong quan niệm của các ông bố, cho trẻ học về kiến thức tiền tệ từ khi còn nhỏ nghe có vẻ vẫn còn rất lạ lẫm. Nhưng ở các quốc gia phát triển, chuyện này không phải là hiếm gặp. Hùng Bình Nguyên, nhà kinh tế học nổi tiếng ở Đài Loan, đồng thời là giáo sư khoa kinh tế Đại học Đài Loan, cho rằng kinh tế học có mối quan hệ mật thiết với các bạn nhỏ. Việc học kiến thức tiền tệ từ khi còn bé, giống như ta đang đúc nặn một khuôn mẫu tài chính cho trẻ, càng giúp trẻ nâng cao khả năng sinh tồn. Ở Mỹ, trẻ em từ khi học mẫu giáo đã bắt đầu tiếp xúc với những bài học liên quan đến tiền tệ, hàng hóa. Quá trình học tập này sẽ xuyên suốt cho đến khi trưởng thành. Hiện nay, ở châu Âu hay ở các nước phát triển như Canada, Nga, Nhật Bản, Hàn Quốc, ngay từ bậc tiểu học và trung học đã đưa kiến thức tiền tệ vào nội dung môn học. Trường mầm non tư thục Sano ở thành phố Akita, Nhật Bản đã cho xây dựng ngân hàng Sansan. Ngân hàng này phát hành một loại tiền tệ chuyên dụng và chỉ có các em học sinh trong trường mới được sử dụng. Trong giờ thực hành, các bạn nhỏ sẽ tập trung lại trước một quầy hàng mẫu. Một bạn sẽ đóng vai trò nhân viên bàn sushi, còn khách hàng là những bạn khác. Sau khi khách hàng nhận sushi và trả tiền,
người bán hàng sẽ lấy tiền thừa trong hộp giấy hòm thu ngân để trả lại khách. Các trường trung học ở thành phố Kaizuka thuộc phủ Osaka, Nhật Bản là nơi thứ 5 triển khai giáo dục tiền tệ như vậy. Học sinh ở các độ tuổi khác nhau có những giáo trình giáo dục khác nhau. Các chủ đề giảng dạy chủ yếu là phân biệt tiết kiệm và chi tiêu, kinh doanh hợp pháp, kiến thức về thẻ tín dụng. Chẳng hạn như, học sinh năm thứ nhất sẽ được hướng dẫn mua các loại cây, hoa cảnh, sau đó mang về nhà chăm sóc. Đến những ngày lễ sẽ đem ra bàn. Học sinh năm thứ hai sẽ được cố vấn ở trung tâm đến giảng dạy về cách kinh doanh hợp pháp, tìm hiểu chế độ thời kỳ đồng băng. Cố vấn cũng có thể đưa ra các tình huống hủy bỏ hợp đồng tại một thời điểm nhất định. Ngoài những điều này, mỗi niên học, các em lại chọn ra 2 cán sự giáo dục tiền tệ để phụ trách những thủ tục có liên quan. Nhà trường còn cho phát hành định kỳ tập san giáo dục tiền tệ do chính các bạn học sinh làm. Trong đó có giới thiệu chi tiết về những thông tin liên quan đến đầu tư tài chính. Không chỉ vậy, các sàn giao dịch chứng khoán ở Tokyo còn làm những phần mềm trò chơi cổ phiếu chuyên dành cho học sinh. Các em có thể căn cứ theo giá cổ phiếu thực tế để tiến hành giao dịch cổ phiếu. Thông qua trò chơi có thể nắm bắt được những kiến thức về chứng khoán, tài chính. Ở Nhật Bản, học tập kiến thức về tiền tệ từ khi còn nhỏ đã trở thành một phong trào. Các cơ quan chuyên ngành cũng bắt tay vào làm những việc vốn lạ lẫm ở ngân hàng và công ty chứng khoán để giúp các em nhỏ hiểu về tiền tệ. Ở các trường tiểu học, cũng đã bắt đầu xây dựng những môn học liên quan kiến thức kinh tế, chẳng hạn như dạy trẻ biết thế nào là tiền công lao động, cách phân biệt giá thành các loại sản phẩm. Nhà trường là nơi cung cấp những kiến thức cơ bản nhất về tài chính, còn gia đình là nơi củng cố những kiến thức ấy thêm vững chắc. Anh Trung đã khiến con gái mình có ấn tượng sâu sắc với những vấn đề tài chính, cụ thể là tiền gửi tiết kiệm và khoản vay. Anh đã cùng vợ lập ra ngân hàng gia đình. Tất cả những khoản thu nhập từ tiền công làm việc nhà, tiền tiêu vặt hàng tháng còn thừa, tiền mừng tuổi hàng năm của con gái, đều được gửi vào tài khoản ngân hàng gia đình. Anh cũng ghi chi tiết các khoản này vào một quyển sổ tiết kiệm. Để khích lệ con gái tiết kiệm nhiều tiền hơn nữa, anh đã áp dụng những phương pháp đầu tư. Đó là, mỗi lần con gái bỏ vào 1 đồng, anh cũng cho vào đó 1 đồng. Như vậy con gái anh sẽ tiết kiệm được gấp đôi. Nhưng hình thức lãi suất cao này cũng có một cái giá riêng. Anh quy định rằng, nếu một lúc nào đó, cô con gái rút hết tiền tiết kiệm ở ngân hàng gia đình trước thời gian quy định, thì anh cũng sẽ thu hồi lại số tiền của mình. Với cách làm như vậy, ngoài việc tăng thêm động lực khuyến khích con gái chi tiêu tiết kiệm, còn giúp kéo dài thời gian gửi tiền tiết kiệm của con. Không chỉ vậy, anh Trung còn hướng dẫn con gái cách sử dụng khoản tiền vay hiệu quả. Anh phân tích về chi phí sinh hoạt trong gia đình, mặc dù nhà mình rất thoải mái, nhưng bố mẹ cũng không thể chi trả nhiều khoản chi tiêu trong một lần. Cũng có thể đến ngân hàng để mượn tiền, nhưng hàng tháng phải trả tiền lãi suất cho ngân hàng. Cho nên, khi con muốn chi tiêu một khoản tiền lớn, bố sẽ cho con vay tiền để mua những thứ mình muốn. Nhưng con sẽ phải trả lãi suất cho bố, bằng cách hàng tháng trích từ khoản tiền tiêu vặt mỗi lần một ít. Có rất nhiều ngân hàng triển khai chương trình tài khoản nhi đồng dành riêng cho các bé, và nhận được sự hưởng ứng nhiệt liệt của đồng đảo các bậc phụ huynh. Nhưng cách làm của mọi người chỉ là dùng tên con để lập một tài khoản ở ngân hàng mà thôi. Còn về bảng chi tiết tiền tiết kiệm bao nhiêu, rút ra chừng nào thì vẫn do cha mẹ sắp xếp. Trẻ về căn bản vẫn không biết được các kiến thức về tiền tệ. HTZO đại thực chất. Các ông bố trước tiên nên giảng cho con hiểu về lãi suất của một tài khoản tiết kiệm. Sau đó, đưa trẻ đến ngân hàng. Động viên con cái tự mình trải nghiệm những nghiệp vụ ngân hàng cơ bản. Giải thích cho trẻ hiểu tại sao phải gửi tiền vào trong đó. Tại sao kỳ hạn gửi tiền khác nhau lại có lãi suất khác nhau. Phải điền đầy đủ thông tin vào đơn gửi tiền và rút tiền như thế nào. Làm sao để chuyển tiền cho người khác. Đối với những ông bố ham mê đầu tư, việc dẫn con cái cùng đi mua bán cổ phiếu cũng là một phương pháp giáo dục tài chính nên làm. Nhưng tốt nhất, bố chỉ nên mở tài khoản hoặc mua một ít cổ phiếu mang tên trẻ, chứ không để trẻ tham gia đầu tư trực tiếp. Mục đích chính là giới thiệu một số kiến thức đầu tư đơn giản để trẻ hiểu. Ví dụ như dẫn trẻ đi tham khảo giá cả thị trường, giảng cho trẻ hiểu sự thay đổi của giá cả có ảnh hưởng gì đến vấn đề tài chính. Những ông bố chuyện đầu tư cổ phiếu nên lựa chọn một số công ty chứng khoán mà trẻ biết. Ví dụ những công ty chuyên sản xuất mặt hàng điện tử dân dụng như TV, tủ lạnh. Vì nhãn hiệu của các mặt hàng này rất có uy tín và thông dụng.
nên trẻ sẽ không cảm thấy lạ lẫm, thậm chí còn đặc biệt chú ý đến những thông tin đầu tư liên quan. Việc làm tăng hay giảm giá cổ phiếu ảnh hưởng thế nào đến số tiền vốn đầu tư ban đầu. Dần dần, những nguyên tắc đầu tư cơ bản sẽ ngấm vào người trẻ một cách tự nhiên nhất. Ngoài ra, phải dạy trẻ một số kiến thức đơn giản về tiền tệ. Cha mẹ có thể bắt đầu từ những trò chơi mô phỏng như nhà triệu phú tí hon. Hãy tận dụng niềm đam mê của trẻ, xây dựng ấn tượng ban đầu về kiến thức tiền tệ ngay trong lúc vui chơi. Dạy trẻ tài chính tiền tệ không chỉ giúp trẻ hình thành thói quen không tiêu tiền lãng phí, mà còn giúp chúng nâng cao khả năng sống tự lập. Bồi dưỡng năng lực tài chính cho trẻ một cách chủ động, hướng dẫn trẻ làm quen, nắm bắt được công cụ và kiến thức tiền tệ cơ bản nhất. Như vậy mới giúp trẻ có đủ bản lĩnh dựa vào chính mình để đứng vững trong thời đại ngày nay. Kiến thức về tiền bạc chính là công cụ để sinh tồn. Bài học tiền tệ có ở mọi lúc, mọi nơi. Tiếp nhận kiến thức tiền tệ ngay trong lúc vui chơi. Hãy tạo cho trẻ cơ hội để thực hành. Tiết kiệm 1 đồng là kiếm được 2 đồng. Từ xưa đến nay, tiết kiệm luôn được coi là một đức tính tốt của con người, vì nó không chỉ mang lại cuộc sống an toàn, mà còn đem đến cho chúng ta những điều tốt đẹp. Trong hoàn cảnh sống không bị ảnh hưởng bởi vật chất, nếu dạy trẻ học cách tiết kiệm hợp lý, giảm bớt những khoản chi tiêu không cần thiết, có nghĩa là trẻ đã học được cách kiếm tiền từ một việc khác. Đặc biệt, trong xã hội ngày nay, khi các ông bố luôn bị ảnh hưởng bởi sự lên xuống của cổ phiếu, tiền lãi lúc ẩn lúc hiện, còn tiền vốn thì ngày càng ít đi. Trong trường hợp như vậy, làm thế nào để kiếm tiền? Điều đầu tiên mọi người thường nghĩ đến chính là đầu tư. Suy nghĩ này tất nhiên là không sai. Nhưng ngoài việc đó ra, liệu còn cách nào khác không? Thực ra, tiết kiệm tiền cũng chính là kiếm tiền. Tiết kiệm được 1 đồng, giống như bạn đang kiếm thêm được 1 đồng. Tích tiểu thành đại, dần dần số tiền kiếm được chắc chắn là không nhỏ. Cho nên, tiết kiệm từng chút một đang trở thành nguyên tắc tiêu dùng hiện nay. Tiết kiệm chính là kiếm tiền đã trở thành quan niệm tài chính tốt nhất để các ông bố truyền dạy lại cho các con. Có một câu chuyện về Bill Gates thế này. Một lần, khi ông lái xe đến gặp một người bạn, nhưng vì đến muộn một chút nên bãi đỗ xe của nhà hàng đã chật kín chỗ. Do đó, nhân viên lễ tân đã gợi ý ông gửi xe vào khu vực của khách VIP. Phí đỗ xe ở khu khách VIP đắt hơn rất nhiều so với bãi đỗ xe bình thường. Bill Gates cho rằng, điều này là không cần thiết và quả lãng phí. Hơn nữa, đỗ ở bãi xe bình thường với bãi xe VIP đầu khác nhau là mấy mà phải trả nhiều tiền như vậy. Thế là ông không đồng ý. Người bạn của Bill Gates thấy vậy, bèn đề nghị rằng tôi sẽ trả tiền gửi xe cho Bill. Nhưng Bill vẫn không đồng ý. Ông nói, tôi không thiếu tiền, nhưng tôi cảm thấy không nhất thiết phải đỗ xe ở khu vực VIP. Tiêu quá nhiều tiền cho mỗi việc đỗ xe là không đáng. Dù tiền đó là anh trả hay tôi trả cũng vậy. Không thay đổi được sự lãng phí. Cuối cùng, Bill Gates cũng phim được một chỗ trống và lái xe mình vào khu đỗ xe bình thường. Nói về số tài sản của Bill Gates, có người từng thử đưa ra một ước tính, nếu đem toàn bộ tiền của Bill Gates có đổi thành tờ bạc $100 rồi đem ra trải đường, thì độ dài của nó phải gấp 14 lần độ dài từ trái đất lên đến mặt trăng. Như vậy có thể thấy rằng, việc Bill Gates một mực từ chối đỗ xe ở khu vực VIP không phải là vì tiền, mà vì tiết kiệm tiền hợp lý. Tiêu tiền cũng như chế biến món ăn, phải nấu sao cho đúng. Nếu cho quá ít muối, món ăn sẽ rất nhạt nhẽo. Ngược lại, nếu cho quá nhiều muối, món ăn cũng không thể ngon được. Do vậy mới cần sự vừa vặn. Dù chỉ là tiêu vài đồng, hay là vài xu cũng phải để nó phát huy tác dụng tối đa. Phải để trẻ hiểu rằng, người biết tiêu những đồng tiền trong tay một cách hợp lý, sẽ là người nắm chắc được sự giàu có. Cũng là người có thể đạt được thành công trong mọi công việc và có được cuộc sống hạnh phúc về sau. Có ông bố sẽ cho rằng, tiết kiệm tiền là việc của những người nghèo. Điều này có đúng không? Nếu bạn cũng nghĩ như vậy, thì bạn đã nhầm. Đại đa số những người giàu có, họ sống rất tiết kiệm. Cứ giảm được khoản chi tiêu nào là sẽ dành dụm để tiết kiệm. Có những người giàu, gia sản có đến mấy chục tỷ, nhưng họ cũng chỉ mặc những quần áo rất bình thường. Khi đi mua sắm vẫn dùng thẻ ưu đãi giảm giá, giày rách vẫn khâu lại để đi tiếp. Bạn trở vội cười nhạo những chuyện đó.
Có không ít người giàu thực sự sống như vậy. Đó là vì họ rất tôn trọng quan niệm tiết kiệm chính là kiếm tiền. Theo một cuộc điều tra gần đây, trong số 500 người giàu nhất thế giới, số người có ý thức tiết kiệm chiếm tỷ lệ là 84%. Vua đầu tư Buffett có cách lý giải rất riêng về vấn đề tiết kiệm tiền. Mặc dù ông có tài sản trị giá hàng chục tỷ đô la, nhưng vẫn sống trong một căn nhà nhỏ suốt mấy chục năm, vẫn thường tự mình đi mua sắm. Mỗi lần mua đều sử dụng thẻ giảm giá. Có người từng hỏi Buffett rằng, ông có nhiều tiền như vậy, sao vẫn muốn sử dụng thẻ ưu đãi? Mỗi ngày chỉ tiết kiệm được 1 hay 2 đô la thì cả đời gom được bao nhiêu chứ? Không tiết kiệm được bao nhiêu ư? Bạn nhầm rồi. Số tiền tiết kiệm đó có thể lên đến hàng trăm triệu đô la. Buffett trả lời. Một ngày chỉ tiết kiệm được 1 đến 2 đô la mà có thể gom được trăm triệu ư? Mọi người tỏ ra hoài nghi. Buffett phân tích, mỗi ngày chỉ để dành 1 hay 2 đô la. Nhìn bề ngoài có vẻ như không nhiều nhặn gì. Nhưng nếu tôi cứ kiên trì làm như vậy thì cả đời sẽ tiết kiệm được 50.000 đô la. Giả sử, thu nhập của chúng ta là như nhau. Nhưng bạn không biết tiết kiệm như tôi. Vậy tôi sẽ có nhiều hơn bạn 50.000 đô la. Điều quan trọng là tôi sẽ dùng số tiền 50.000 đó để đầu tư và mua cổ phiếu. Nếu lợi nhuận đầu tư mua cổ phiếu đạt 18%, sau 4 năm số tiền đó đã tăng gấp đôi. Như vậy tôi sẽ có 100.000 đô la. 40 năm sau sẽ là 51.200.000 đô la. 60 năm sau sẽ có hơn 160 triệu. Nếu mỗi ngày bạn tiết kiệm 1 hay 2 đô la, bạn sẽ có 160 triệu là như vậy đấy. Bạn sẽ dạy con mình phải làm thế nào? Nếu một đồng tiền có thể tạo ra giá trị của 100 triệu đô, làm được như vậy chắc chắn trẻ sẽ rất vui vẻ để dành ra 1 đến 2 đô la mỗi ngày. Mặc dù trẻ chưa thể giống Buffett, là ngay lập tức kiếm được hàng đống tiền bằng việc đầu tư mua cổ phiếu, nhưng sẽ giúp trẻ hình thành thói quen chi tiêu tiết kiệm và học được cách làm thế nào để quản lý số tiền có được. Điều này mang lại hiệu quả rất lớn. John Davison Rockefeller là ông vua dầu mỏ của Mỹ. Ông có số tài sản khổng lồ, nhưng bản thân lại hiểu rất rõ tầm quan trọng của việc tiết kiệm. Ông từng nói với cấp dưới của mình rằng, tiết kiệm tiền chính là kiếm tiền. Cũng vì từ đầu đến cuối luôn làm theo nguyên tắc này mà công ty Mobil của ông mới được lớn mạnh như vậy. Còn vua thép của nước Mỹ, Andrew Carnegie cũng từng nói rằng, chú ý vào chi phí, sẽ không cần lo lắng về lợi nhuận. Trong suốt cuộc đời mình, ông chưa từng phải lo lắng về lợi nhuận, vì điều ông quan tâm nhất chính là giá thành sản phẩm và chi phí sản xuất, đồng thời tiết kiệm những khoản chi không cần thiết dù chỉ là 1 đồng. Không chỉ trong công việc mà ngay trong đời sống hàng ngày, nếu càng muốn có nhiều của cải, thì càng phải tiết kiệm những khoản chi tiêu không cần thiết. Thực hiện được nguyên tắc chi phí thấp nhưng hiệu quả cao sẽ giúp đạt được điều ấy. Nếu dạy cho trẻ hiểu được điều này, chính là bạn đang giúp trẻ mở cánh cửa dẫn tới sự giàu sang. Các sản phẩm trên thị trường càng ngày càng không ngừng biến đổi, nhằm thu hút sự chú ý của mọi người. Trẻ em cũng rất dễ bị mê hoặc và muốn sở hữu chúng. Tuy nhiên, với những trẻ sống ở các quốc gia phát triển, thì chúng luôn được dạy sự suy xét trước khi mua hàng. Ở Bỉ, trẻ em khoảng 7, 8 tuổi đã bắt đầu biết làm thế nào để chi tiêu số tiền tiêu vặt một cách có tính toán cặn kẽ. Bọn trẻ ở đây thường được dạy rằng phải đợi đến khi sản phẩm được giảm giá, thì tiền của chúng ta mới được đem sử dụng. Và chúng hiểu rằng, cha mẹ tuyệt đối không bao giờ nhân nhượng hay nuông chiều trong khoản tiền tiêu vặt. Nếu muốn dùng tiền tiêu vặt để thỏa mãn nhu cầu của bản thân, thì phải tiết kiệm trước đã. Sự giàu có đều xuất phát từ tiết kiệm. Các ông bố hãy bắt đầu từ ngay bây giờ. Giáo dục trẻ khái niệm tiết kiệm của cải vật chất với từng chi tiết nhỏ trong cuộc sống. Hãy bắt đầu tiết kiệm từng đồng tiền, để dần hình thành thói quen cho con trẻ. Kiếm tiền giống như lấy kim bẩy đất, tiêu tiền giống như lấy nước dội cát. Người không biết tính toán mới là người nghèo. Tiết kiệm tiền dễ dàng hơn kiếm tiền. Đặt từng đồng tiền lên đầu lưỡi dao. Tình yêu thương là tài sản quý giá nhất. Nếu bỗng một ngày, bạn bất ngờ có được 16.000 bảng Anh, thì bạn sẽ làm gì? Năm 2003, Lydia khi ấy 19 tuổi, là sinh viên trường đại học Oxford. Năm đó, cô tham gia chương trình Ai là triệu phú của đài truyền hình và đã chiến thắng giải thưởng tiền mặt trị giá 16.000 bảng Anh.
Thông thường, khi có số tiền lớn như vậy, mọi người thường tự thưởng cho chính mình bằng việc mua sắm tất cả những gì mình mong muốn, hay đi du lịch đây đó. Nhưng Lydia đã làm một việc khiến tất cả mọi người kinh ngạc. Cô quyết định quyền tặng toàn bộ số tiền thưởng cho cô nhi viện ở Thái Lan để giúp đỡ những trẻ em khuyết tật. Cô giải thích cho việc làm của mình rằng, trước đây, tôi đã từng làm tình nguyện viên ở cô nhi viện. Tôi biết những đứa trẻ ở đó cần gì. Hơn nữa, Thái Lan đang rất cần sự quan tâm giúp đỡ của nhân dân toàn thế giới. Tôi muốn giữ lại 2.000 bảng để mua cho mình một chiếc laptop, nhưng cuối cùng lại quyết định quyền tặng toàn bộ số tiền. Vì số tiền đó là món quà của Thượng Đế, nên nhiều người cần phải được ban phúc. Sau khi biết cô con gái ủng hộ toàn bộ số tiền thưởng, cha của Lydia nói, tôi rất vui vì con bé đã biết xây dựng cho mình những quan niệm đúng đắn về tiền bạc. Cho đi còn quan trọng hơn nhiều việc nhận lấy. Tình yêu thương quan trọng hơn tiền bạc. Các ông bố hầu như đều có một lo lắng chung. Đó là chi phí cho việc giáo dục trẻ ngày một tăng lên, nên phải bon chen vất vả để làm sao kiếm được nhiều tiền cho con cái. Vì thế, những câu nói như con có biết vì con mà bố phải tốn biết bao nhiêu tiền không? Hay bố lao động khổ sở kiếm tiền rốt cuộc là vì ai? Hầu như đều trở thành câu cửa miệng của các ông bố. Nguyên nhân của những câu nói này là bởi họ mong con mình hiểu được sự vất vả của bố mẹ để cố gắng trở thành đứa con ngoan. Tuy nhiên, trên thực tế, những câu nói tưởng chừng như không có gì lại rất dễ khiến trẻ hiểu lầm. Trẻ sẽ cho rằng tiền là tiêu chuẩn đo lường mọi thứ. Chúng còn nghĩ, cha mẹ yêu thương mình bao nhiêu là có thể đoán được bấy nhiêu số tiền cha mẹ đầu tư cho mình. Khi trẻ hình thành lối suy nghĩ này, có thể chúng sẽ thông cảm với nỗi vất vả của cha mẹ, thậm chí là biết ơn. Nhưng đồng thời, trẻ lại nghĩ rằng cha mẹ chỉ dùng tiền để đánh đổi tình yêu thương, bù đắp cho lỗi lầm bản thân vì không thể quan tâm đến con cái. Về lâu dài, tiền chỉ trở thành công cụ sinh sống đối với trẻ, chứ không hề phát hiện ra những tác dụng tiềm ẩn trong đó. Vì thế, khi trẻ vừa mới tiếp xúc với tiền bạc, hãy bồi dưỡng tình yêu thương cho trẻ. Giảng cho trẻ hiểu tình yêu còn quan trọng hơn nhiều so với mọi thứ của cải vật chất. Đó là nội dung quan trọng của việc giáo dục tài chính. Trong một buổi học trên lớp, cậu bé Ryan, 6 tuổi, người Canada được nghe thầy giáo giảng về cuộc sống khó khăn của người châu Phi. Các bạn nhỏ ở đây không có đồ chơi, không đủ thuốc men, đồ ăn, tiền học phí. Nhiều người còn không được dùng nước sạch. Thầy giáo nói, mỗi một đồng của chúng ta đều có thể giúp được họ. Ví dụ như 1 đồng có thể mua được một chiếc bút chì, 60 đồng có thể trả đủ tiền thuốc cho một đứa trẻ trong 2 tháng, hay 70 đô la Canada có thể giúp họ đào một cái giếng. Những lời của thầy giáo khiến Diane vô cùng kinh ngạc. Cậu bé muốn giúp các bạn nhỏ châu Phi đào một cái giếng. Vậy là Diane đã hạ quyết tâm, chăm chỉ làm việc nhà, phụ giúp hàng xóm để có thể kiếm đủ 70 đô la Canada. Tuy nhiên, 70 đô la Canada này chỉ mua được một chiếc máy bơm, còn muốn đào giếng phải cần khoảng 2.000 đô la Canada. Dù vậy, Ryan vẫn không từ bỏ. Cậu bé tiếp tục cố gắng. Hơn 1 năm sau, cùng với sự giúp đỡ của gia đình và bạn bè, cậu đã có đủ số tiền, đóng góp vào việc đào một chiếc giếng cho trường tiểu học Anglo ở Uganda. Tình yêu thương chính là thứ tài sản lớn của trẻ. Các chuyên gia nghiên cứu tâm lý trẻ đã tiến hành một cuộc điều tra và thấy rằng bản tính lương thiện và sự cảm thông chia sẻ của trẻ vốn là thiên bẩm. Nhưng trong suốt quá trình trưởng thành, nếu trẻ không nhận được sự giáo dục đúng đắn, thì những bản tính đó sẽ dần dần biến mất. Vì thế, các ông bố khi giáo dục tài chính cho trẻ, phải chú ý dạy trẻ cách làm thế nào để giúp đỡ người khác. Hãy dạy trẻ trở thành người có tấm lòng biết yêu thương. Trong cuộc sống thường nhật, chúng ta có thể thấy một số người càng giàu càng tỏ ra keo kiệt. Họ sẵn sàng bỏ ra hàng trăm triệu đồng để mua về những mặt hàng xa xỉ, nhưng nhất quyết không chi 1 đồng làm từ thiện. Cũng có những người dù hoàn cảnh khó khăn, nhưng vẫn cố gắng chia sẻ với những người có hoàn cảnh khó khăn hơn mình. Có những người từ nghèo đói đi lên giàu sang, từ kẻ nhận giúp đỡ trở thành người đi giúp đỡ. Nhưng do quen sống trong niềm vui mà của cải đem lại, nên cũng quên mất những người nghèo khó. Mấu chốt của vấn đề nằm ở chỗ, người đó có tình yêu thương hay không. Tình yêu vốn không phân biệt giàu nghèo, sang hèn.
Nếu có tình yêu thì dù nghèo họ vẫn sẵn sàng giúp đỡ người khác. Nếu không có tình yêu, tiền nhiều đến mấy thì họ cũng chỉ lo gìn giữ khối tài sản cho mình mà thôi. Lý Gia Thành có nói, nếu chúng ta chỉ theo đuổi tiền bạc và quyền lực, mà coi thường tình cảm cao thượng của con người, thì tất cả của cải tạo ra đều trở thành vô nghĩa. Cho nên, dẫn trẻ tham gia một số hoạt động cứu trợ và từ thiện là con đường tốt nhất để giúp trẻ hình thành quan niệm đúng đắn về tiền bạc và bồi dưỡng lòng yêu thương. Thông qua các hoạt động đó, giúp trẻ nhận thức được rằng trên thế giới vẫn còn rất nhiều người có hoàn cảnh khó khăn cần giúp đỡ. Ngoài ra, chúng ta cũng phải để trẻ hiểu, từ thiện chỉ là một hình thức thể hiện lòng yêu thương đồng loại. Mỗi cá nhân nên căn cứ vào điều kiện kinh tế bản thân để quyết định nên ủng hộ bao nhiêu. Phải để trẻ hiểu, dù ủng hộ nhiều hay ít, thì chúng ta vẫn được tán dương và khen ngợi, vì lòng yêu thương không thể dùng tiền để đong đếm. Hạnh vẫn luôn mơ ước có một chú gấu to để ôm đi ngủ mỗi tối. Vậy là cô bé đã xin bố mẹ, và hy vọng cuối tuần sẽ lấy tiền mừng tuổi đi mua một con. Nhưng 2 ngày sau, lúc tan học về, Hạnh có nói với mẹ rằng ở trường đang có cuộc vận động ủng hộ đồng bào lũ lụt miền Trung. Các bạn ở trên lớp đã lấy tiền mừng tuổi của mình ra để quyên góp từ thiện. Gấu bông vẫn chưa mua được, còn tiền mừng tuổi đem rờ quyên góp. Điều này khiến Hạnh cảm thấy không vui. Còn mẹ cô bé cho rằng đây chính là cơ hội tốt để giáo dục con cái. Nhân cơ hội này, bố mẹ Hạnh đem chuyện ủng hộ và chuyện con gấu bông ra thảo luận. Họ khuyến khích Hạnh lấy tiền mừng tuổi để quyên góp từ thiện và đổi món quà sinh nhật theo như kế hoạch là chiếc xe đạp chuyển thành gấu bông. Hạnh suy nghĩ một chút rồi gật đầu đồng ý. Trong quá trình trưởng thành của trẻ, lòng yêu thương được biểu hiện mãnh liệt và rõ ràng hơn người lớn. Lúc này, chúng ta nên tán thành và khẳng định, đừng vì sự ích kỷ cá nhân mà đả kích tới lòng yêu thương của chúng. Nếu không, rất dễ tạo cho trẻ ảo tưởng. Trẻ sẽ cho rằng tình yêu thương là sai lầm, lâu dần trở nên lạnh lùng, vô cảm. Trong quá trình giáo dục tài chính ở gia đình, các ông bố cần tối kỵ một điều là đưa tiền đặt lên vị trí hàng đầu. Vì như thế sẽ làm tổn thương tình cảm giữa những người trong gia đình, gây ra ảnh hưởng tồi tệ đối với trẻ. Ông vua thép Hoa Kỳ, Andrew Carnegie từng nói với các con của mình rằng tiền không thể đánh đổi được tình cảm. Ông còn nói, nếu bố là kẻ phóng khoáng, cho các con rất nhiều tiền, như vậy các con chỉ nhớ đến tiền của bố, chứ không nhớ đến con người của bố. Còn nếu bố quá keo kiệt, có thể bố sẽ không có được tình cảm của các con. Do đó, bố luôn muốn dành nhiều thời gian để quan tâm tới các con, bồi đắp tình cảm giữa người với người. Khi đứng trước tình yêu, tiền bạc không có nghĩa lý gì cả. Các con nhất định phải ghi nhớ, lực tác động mạnh nhất tới con người không chỉ là giá trị vật chất, mà còn có tình cảm. Tình yêu có thể trở thành tài sản quý giá trong đời trẻ. Khi trẻ biết dùng tiền giúp đỡ người khác, điều ấy làm tâm hồn trở nên ấm áp và thuần khiết. Những điều này sẽ giúp trẻ thành công và có được một cuộc sống chân chính sau này. Không được trở thành nô lệ của đồng tiền. Ủng hộ từ thiện là một cách thể hiện tình yêu thương. Tiền từ thiện không thể đem ra cân đo đong đếm tình yêu thương. Tình yêu có thể biến của cải thành niềm vui chân chính. Đạo đức quan trọng hơn của cải vật chất. Vào một buổi chiều, trên đường đi học về, Đặng Phương và Minh Quang đột nhiên phát hiện thấy một chiếc túi màu đen. Sau khi mở ra xem, hai cậu bé hốt hoảng trông thấy trong túi có rất nhiều tiền. Từ trước đến nay, cả hai chưa bao giờ được nhìn thấy nhiều tiền đến vậy nên cảm thấy hơi hoảng sợ. Vội vàng cầm chiếc túi chạy về nhà. Hai cậu bé đưa túi tiền đó cho mẹ của Đặng Phương, hy vọng mẹ Đặng Phương sẽ tìm thấy người bị mất và trả lại số tiền cho họ. Mẹ cậu bé khi vừa trông thấy số tiền ấy, đã nảy lòng tham, không muốn giao nộp cho cảnh sát. Bà cầm một nửa số tiền đưa cho Minh Quang, còn một nửa giữ lại cho mình. Thấy mẹ cầm tiền và không muốn trả người bị mất, cả hai cậu bé đều không tán đồng, nhưng không biết người bị mất là ai, lại không muốn cãi lại lời người lớn, nên đành nghe theo. Có lẽ, do cảm thấy bất an, nên sau đó mẹ Đặng Phương đã đem số tiền trên giao nộp cho cảnh sát. Bố Đặng Phương nói rằng, con trai chúng tôi và bạn của nó nhặt được số tiền này. Chúng tôi muốn nhờ các anh trả lại người bị mất. Trong quá trình giáo dục tài chính cho trẻ, thì việc giáo dục đạo đức là một yếu tố quan trọng.
Nó có ảnh hưởng và liên quan đến sự trưởng thành trong suốt cuộc đời trẻ. Đối với những người bình thường, lợi ích mà một khoản tiền lớn đem lại là không nhỏ. Nên bố mẹ Đặng Phương đã nảy lòng tham muốn chiếm dụng làm của riêng, mà không hề xem xét hành vi của bản thân sẽ đem lại ảnh hưởng thế nào tới các con. Chưa cần biết đó có phải là khoản tiền bất chính hay không, nhưng ít nhất việc làm này cũng là trái đạo đức, làm vẩn đục tâm hồn của trẻ. Của cải đúng là rất quan trọng, nhưng đạo đức mới là tài sản quan trọng hơn. Khi trẻ nhặt được tiền và tích cực yêu cầu giao nộp cho cảnh sát, đó là việc làm đáng tuyên dương. Cha mẹ phải vui vì điều đó, vì điều ấy khẳng định nhân cách cao thượng của trẻ. Cha mẹ nên tận dụng cơ hội này để giáo dục đạo đức cho con. Còn cách làm của cha mẹ Đặng Phương không chỉ không xây dựng tấm gương kiểu mẫu cho con cái noi theo, mà còn trực tiếp tạo ra mặt trải trong giáo dục đạo đức tài chính. Bồi dưỡng đạo đức và lòng tin là yếu tố không thể thiếu được trong giáo dục tài chính và giáo dục đạo đức. Các ông bố có thể bắt đầu từ những chi tiết nhỏ trong cuộc sống, dạy dỗ để trẻ trở thành người thật thà, đáng tin cậy. Trong cuốn sách Úc Ly Tử của Lưu Bá Ôn, có trích dẫn một câu chuyện kể về việc vì mất tín rồi thành mất mạng. Ngày xưa, có một phú ông vô cùng giàu có. Một ngày nọ ông ta qua sông và bị đắm thuyền. Rất may đã băm được vào cành củi khô và kêu cứu. Một ngư dân nghe thấy tiếng kêu liền vội vàng chạy tới xem. Phú ông khẩn thiết nói, ta là người rất giàu có. Nếu ngươi cứu ta, ta sẽ trả ngươi 100 lạng vàng. Sau khi cứu được phú ông lên bờ, anh ngư dân yêu cầu ông ta hãy trả tiền công cho mình. Nhưng phú ông lập tức giở mặt không chịu trả. Cuối cùng ông ta chỉ chịu trả 10 lạng vàng. Anh ngư dân trách phú ông là người thất hứa, không chịu giữ lời. Phú ông nói, ngươi chỉ là một tên đánh cá, cả đời cũng chỉ kiếm được vài đồng. Làm có mỗi việc nhỏ như vậy đã có 10 lạng vàng, chẳng nhẽ còn không vừa lòng. Anh ngư dân rất tức giận, hậm hực cầm 10 lạng vàng rồi bỏ đi. Nhưng một lúc sau, không ngờ tên phú ông đó lại bị đắm thuyền một lần nữa. Có người muốn cứu ông ta, nhưng anh ngư dân bị tên phú ông lừa đảo trước đó. Đã nói lại, ông ta chính là kẻ nói không giữ lời. Thế là tên phú ông bị chết đuối. Tên phú ông 2 lần đắm thuyền đều gặp anh ngư dân. Đây có thể được coi là ngẫu nhiên. Nhưng việc ông ta bị quả báo lại không nằm ngoài dự đoán. Đây là bài học đắt giá cho những kẻ thất tín. Cũng là hậu quả do việc làm ấy gây nên. Một người nếu không biết giữ lời hứa, sẽ không bao giờ nhận được lòng tin của người khác. Cho nên, khi gặp hoàn cảnh khó khăn, sẽ không ai muốn ra tay giúp đỡ. Kẻ thất tín gặp họa, chỉ còn nước ngồi chờ chết là vì vậy. Thế mới thấy trong cuộc sống, vai trò của lòng tin quan trọng thế nào. Trong xã hội ngày nay, đạo đức và uy tín của một cá nhân có thể giúp đạt được những thành công. Nó cũng có thể quyết định số tài sản cho một đời người là như thế nào. Nhất là trong giới doanh nghiệp và tín dụng. Nếu mất đi sự tin tưởng thì tổn hại không đơn thuần chỉ là tài sản, cơ hội phát triển sự nghiệp, mà còn là những ảnh hưởng xấu đối với xã hội. Một trường tiểu học đã tổ chức hoạt động mang tên thị trường đồ cũ, nghĩa là các em học sinh có thể mang những vật dụng do mình làm ra, hay đồ chơi và những đồ dùng học tập không sử dụng ở nhà đem đến trao đổi với các bạn khác. Những đồ chơi của Trung đã được đem hết cho các em, nên trong nhà không còn gì mang ra đổi được. Thấy không còn cách nào khác, Trung bèn xin mẹ mua cho một quyển sách và một quyển vở mới để mang đến trường. Mẹ của Trung không đồng ý, vì tháng trước đã tiêu tốn khá nhiều tiền để mua sắm đồ dùng cho con cái. Cuối cùng, mẹ Trung lục lại trong đống đồ cũ tìm được một chiếc cặp sách bị rách. Lau chùi, khâu lại chỗ này, sửa lại chỗ kia một chút, rồi đưa cho Trung mang đến trường. Mẹ Trung nghĩ như vậy là ổn thỏa. Không ngờ người bạn học trao đổi đồ với Trung đã dẫn mẹ đến gặp thầy giáo. Mách rằng Trung đã lừa mang đồ cũ rách để đổi lấy chú gấu bông tét đi của mình. Đòi Trung phải trả lại đồ. Trung bị gọi đến phòng giáo viên. Trong lòng bối rối không biết làm gì, chỉ biết khóc òa lên. Cha mẹ là người thầy đầu tiên giáo dục tài chính cho trẻ, nhưng cũng có thể là người đầu tiên khiến trẻ tiếp xúc với cái xấu. Vì thế, cha mẹ phải giúp trẻ nắm chắc đạo đức tài chính. Ngoài việc chú trọng cách dạy bảo con cái những điều hay lẽ phải, bản thân còn phải trở thành tấm gương mẫu mực để trẻ noi theo. Giáo dục tài chính không chỉ là một hình thức giáo dục cách quản lý tài chính, mà còn phải giáo dục nhân cách,
phẩm đức và lòng tin. Nếu có thể khai sáng được vấn đề từ khi còn nhỏ, bồi dưỡng cho trẻ thói quen và quan niệm tài chính đúng đắn, chắc chắn sẽ ảnh hưởng và thay đổi được cả cuộc đời trẻ. Chữ tín quý trọng hơn cả tiền bạc. Có đạo đức mới có tiền tài. Chữ tín là giấy chứng minh nhân dân thứ hai. Lừa người cuối cùng lại là hại mình.